Last time we tried viral rice paper recipes, it was a big hit, so now we're back with part 2. Here's how you can make sushi using rice paper. Welcome back to my kitchen. We have a very special guest today. Dun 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 dun! It's my mom. Long time no see. She is visiting me here in Vietnam, and so I thought this is perfect to film a mother and daughter recipe video. She's very familiar with bánh tráng, which is rice paper. So we're gonna try these recipes out together. By the way, check out my mom's hair. Tóc mẹ đẹp quá trời luôn. Thank you, con. And like, I actually love that you can see her grays. I told her not to color it because it just looks really good like this, right? It's natural highlights. Cách này mẹ cảm thấy thế nào? Khỏe rất là tốt. She just finished all her cancer treatments, by the way, and she's looking fresh, right? She's looking younger than before. To make the sushi recipe, we need some tofu. Đậu hũ. Mom cắt hay con cắt? Con cắt đi. Ok, thì con cắt ra. You just want like thin slices. Biết vậy mình mua cái chiên rồi ha. There's also like tofu that's already fried, so if you kind of want to speed things up, just buy that. Chắc mẹ lấy cái chảo cho con nha. Cái chảo cho con. Mẹ lấy liền. It's so weird having mom as my sous chef. Usually I'm the one helping out with cooking, but I'm like giving her instructions today. Got my mom here, she can do the frying. She's got like skin of steel. Con sợ nó văng. Không đâu. Nó văng. Mà chắc mẹ chiên đi. Rồi con cứ để chút nữa rồi nó vàng mình lật qua thôi. Ok, con nghĩ mình lật chưa mẹ? Lật đi con à. Vàng rồi. Được rồi. I'm gonna flip it. Đẹp quá. Bên không có chữ vàng. Mình vặt cái này. Give that a couple more minutes until it's brown, then add in the soy sauce. Nhìn hấp dẫn quá ha con. Đẹp ha? Nhìn đẹp quá. Oh my god, khét rồi mẹ, khét rồi. Không sao, ăn được. Oh my god, I burnt it. Rồi bỏ xì dầu vô thì nó vàng liền thôi. Okay. As soon as I added the soy sauce, it started to like caramelize. Không sao, ok. Không sao. Okay, it's okay. Now we gotta prep all our ingredients. Mày nghĩ bơ này chín chưa? It's hơi cứng. Hơi cứng. Thôi mình cắt ra coi. Con để vô cái thớt đi, nó vô tay. Cứng rồi. Không sao mẹ, con chuyên nghiệp mà. Wow, ngon quá. It could be a little bit softer. Don't come for me avocado peeps. My avocado is not ripe. Con gọt nó xấu quắc à. Không sao. Không sao, thì cái này mình cuốn mà không ai thấy đâu. Đúng rồi. Không ai thấy đâu, nhưng mà mấy người này thấy. Here is my wonderful avocado. Oh my god, I don't think avocado is supposed to sound this crispy. Is there a hack for ripening an avocado? Con quên không lật sao. Look how black his mom's like, không sao. We show this side. Không sao. We show this side, not this side. Ok, có đủ nguyên liệu rồi. Mình sẽ cuốn. Trước thì mình bỏ rong biển ha. Seaweed. Gạo này mềm ha con ha. Cái này gạo Nhật cái gạo sushi á. Nhưng mà mẹ không có thích ăn sushi. Đúng rồi, mẹ không thích ăn sushi. My mom doesn't like sushi. Mà cái này tại mẹ không có ăn sushi sống. Đồ sống sợ đau bụng. Nhưng mà đồ chín thì mẹ ăn được. Filling's done. She pops mayonnaise on top. Close it up with the seaweed. Bây giờ cuốn, mẹ cuốn không? Hay con cuốn? Con cuốn đi. Cái gì con cũng làm vậy? Thì con là vai chính mà, mẹ chỉ đứng thôi. Đẹp không? Đẹp. My mom is the ultimate kitchen cheerleader. Một cuốn, mình làm mấy cuốn? Mình làm 3 cuốn thôi. Nhiều chút. Trời. Mình ăn. Để con kể với mọi người đang xem là mẹ coi cái video chương trình của con, cái kênh con 11 năm rồi, tại con ra cái video đầu tiên là 11 năm rồi, nhưng mà có mấy ngày hôm nay thì mẹ mới biết là comment cách nào. Mom knows how to finally comment. Yeah. Nhưng mà mẹ cũng không biết comment cái gì nữa, mẹ cứ comment trái tim hay gì thôi. She's always the first one to comment. Có 4 trái tim thôi. 4 trái tim. It's like a level up. She can barely use her iPhone, but she knows how to click on YouTube, and now she can comment.
I'll have to pin her comment so you guys can like it. Cho Cuốn nó này rắc chắc bự hơn cuốn kia đó nha con. cái này con ăn cái này. Xong á thì mình rắc hạt me. Mè. Hạt mè. Hạt mè. Mè khác rồi me. Me là trái me chua. Còn hạt mè, còn người Bắc á, thì kêu là hột vừng. Vietnamese is just very difficult. All you Vietnamese out there, you guys don't understand. You have Vietnamese parents, you know what I'm talking about. Xong rồi, Mình lăn. our rolls look good. We just need to put some sesame, some mè, hạt mè. Al's helping me set up the camera. It's chaos. It is a bit of chaos today. He's like half doing parenting. He's like trying to look after Lila, the baby, and then like set up the camera for me. This is why you're like father and husband of the year. Okay, I'm gonna bring this to the other side and we're gonna fry this until crispy. Sắp được ăn rồi, sắp được ăn rồi. They're crispying up. They look good. Ooh. Check that out. Ooh, coi nó giòn không nè. Wow. Mọi nghe không? Giòn. It's crispy. Giờ mới nóng quá, nóng quá. Đẹp không? Đẹp. Không? Nhìn hấp dẫn quá. Thank you. Chấm không? Chấm. I'm gonna dip mine in soy sauce just a little bit. Thôi mẹ không chấm. Mẹ không chấm đâu, ok. Ừ. Cheese. Yo. Làm này ngon lắm con. Thay vì sushi kia nó nguội á, nó không ngon, mà cái này nó mình chiên lên nó vừa giòn vừa ấm, ăn liền rất là ngon. Dính miệng không? Like my mom was saying, it just tastes like a warm sushi. I feel like you can make this your own, add any filling to it. And if you don't like cold sushi like my mom, this is right up your alley. Mẹ không có thích ăn lạnh thì ăn cái này thì nó Rất là ngon. theo cái khẩu vị, hợp khẩu vị của mẹ hơn. 2 thumbs and 1 thumb. Đó. 2 thumbs from my mom. Con thì thấy nó 1,5, một ngón rưỡi thôi. Sushi tại nó lạnh, nó không thích ăn thì được, nhưng mà không thích, nhưng mà nó như vậy mà thích hơn. I will say it is a lot easier to roll than the actual sushi rolls, so maybe try it out. You've probably never eaten pizza like this. You probably have a lot of leftover rice papers, so here's what you can make. No oil is needed here. I'm adding chili oil and quail eggs. I also like to add lots of cheese, and whatever protein you have in the fridge is fine. I'm cutting up some chives, and once the cheese is melted, just flip it over. Then I like to drizzle with Kewpie mayo and sriracha. Cái này con thích ăn nè, cái này đợt trước con có làm một lần rồi mà nó khác một tí. I'm so excited for this one because I know this one is gonna be good. Vietnamese pizza. It's pretty famous street food in Vietnam. Bỏ vô không cần dầu. Nhờ con gái mà má biết được món này đó. Ý quá, trời sao nó nóng quá. Okay, put it on low heat guys. Put a bit of chili oil. I've got my lau gà má. Xong mày đập cái trứng giùm con. Đập cái trứng vô. She used quail eggs. I don't have quail eggs, so we just used our normal egg. Oh no, it's like nó chảy ra rồi. Không sao. Okay, you want to spread this out. Oh my gosh, it's chaos. Okay, turn the heat up because my rice paper is getting very soft because of this egg. Hai cái trứng mình nó bự quá mẹ. Đúng rồi, cái trứng mình bự á. Nó không có giòn nữa. Oh no, it's supposed to be crispy, but our one is like Không, từ nó giòn con. Không có sao, từ nó giòn. My mom's famous words. Không có sao. Cái gì mẹ cũng không có sao hết. Con chờ chút xíu. Okay, mom says it's gonna crisp up, but we'll see. We're doing another one. I'm not happy with this one. Oh, nó cũng okay. Ok mà, má nói mà. On second thought, we're gonna stick with you, ugly one. Okay. Mom was right. Bỏ tiếp tục. Bỏ chi vô. Đúng rồi. Bỏ mấy sausage. And then she put some chives. Này là Hẹ. Yeah. gosh. It was mè. Mè. Nó giòn ngon ha. Squash it down. Okay. Đúng rồi con. So hard to film by myself. Giờ thì mình bỏ sốt mayonnaise and sriracha, tương ớt, not even sriracha, tương ớt. Trời, làm sao cho nó đẹp. Con bắt mạnh ra, con bóc mạnh đó. Đó. Không, tại con làm cao quá. Để cho cái camera kia nó thấy á. It's okay. Rồi chút xíu.
Này còn mới, còn cái nắp ở trong nè. Okay, only a little bit, mom only wants chút xíu. Hấp dẫn. Nhìn ta hấp dẫn rồi. This Thôi one's mà gonna ăn be- chút xíu thôi à. Okay, almost forgot, need to garnish it. Ta-da! It looks like a bánh xèo. Cheese Okay, nha con. cheese. Cũng giòn đó hả? Ngon mà. Sợ nó cay nhưng mà ngon quá. You need that crispiness. Trời lãng mạn. Ăn chuyện gái. Thấy sao? Ngon. Theo con nghĩ, con thấy cái món này ngon hơn cái món sushi kia. Đúng, ngon đúng, không? ngon hơn ăn. Nó dễ ăn hơn. Quất thêm miếng nữa. Thôi con không, má không quất được. Ngon quá. Okay, ngay là Ngon, double ngon. thumbs. Okay, these dumplings look legit. I recently discovered that you can make steamed shrimp dumplings out of rice paper, and they taste just like what you'd get at dim sum. They check every box for me because they're super healthy, are easy to make at home, and have tons of flavor from the ginger, garlic, soy sauce, and sesame oil. I hope you try these because they were such a hit with my family, and I think yours will love them too. We're gonna make steamed dumplings, and Mum's got her prawns here. I don't want to touch it, so I'm gonna get her to cut it up. Mẹ cắt nha, mẹ cắt ra. Mẹ cắt. Không muốn đụng con tôm. She actually peeled it and deveined it for me too. This is why I love my mommy. Mẹ mấy tuổi mà mẹ bắt đầu nấu ăn? 10 tuổi đã biết nấu cơm mà vùi dưới bếp á, cực lắm. Là nấu cơm là nấu bằng lửa hay là Bằng rơm, cực lắm. 10 tuổi lúc đó mới giải phóng. Nhưng mà đâu biết vo gạo đâu, bà nội vo sẵn để đó rồi tới giờ nấu thôi. Mẹ thì là lớn nhất trong gia đình, mẹ là có 6 người Sáu em. người em. Ba má đi làm đồng rồi cứ sắp sẵn vậy đó nấu chứ còn không biết nấu đồ ăn, chỉ nấu cơm thôi. Rồi hồi xưa mẹ còn đi bán cái gì? Bán bánh cuốn hay bánh mắm gì đó. Bán bánh cuốn. Lúc đó Rồi mẹ mẹ mấy cũng tuổi? bán nhiều lắm, rồi canh gạo nhà nước má làm nhiều lắm. Chắc con cũng 10 tuổi con biết làm mì gói á. Cái đó phải nấu ăn không? Nấu ăn chứ, cái đó đồ ăn mà con. Mom did a great job mincing these prawns up. Well, she didn't mince it, she chopped it finely. I think it's nice to have a little bit of that texture so it doesn't have to be finely minced. We're only doing a small portion, so we're going to season it accordingly. So I've put in a tablespoon of soy sauce, a tablespoon of cornstarch, some ginger, and then some garlic, a little bit of salt, bell pepper, and a little bit of sesame oil. Give that a mix. Wow, thơm quá. Cái gì mà có dầu mè là thơm liền à. Smells good. Bây giờ mình sẽ cắt bánh tráng Làm 4. làm 4. Cut it into 4s. She grabs three of the pieces and sort of like spreads them out a little bit. And then she wets it. And she also lines her cutting board with paper towels just to absorb the excess water. Then she places the filling in the middle. Oh no, it's sticking, nó dính rồi. Người ta đâu mà vào giấy đâu con. Hay là tại cái giấy người ta ướt cái mình khô quá. Đúng rồi. Fail. Okay, wet your paper towel, guys, because then your rice paper will stick to it. Duh. Làm lại. Dip it, put the filling on, and then wrap somehow. How did she do it? She just like folded it in. Đúng như vậy. Okay, I've got my first one. Now I just got to repeat this. Mom will continue. I've got my mini steamer here. I'm going to steam these for 10 minutes until they're cooked. Our dumplings are cooked. I made this one and these ones Mum made. So they all look the same except for this one. Mời Mum ăn thử thưởng thức cái món há cảo của mình. Thank you con. Mẹ ăn cái con làm, con ăn cái của mẹ làm ha. Đúng rồi. Bỏ hết vô miệng luôn. Miệng má nhỏ lắm mà ăn không được nhiều. Đậm đà. Đậm đà, tha thiết. It's chewy, nó dẻo ha. Nó cũng giống như cái Dạ. da của há cảo, nhưng mà há cảo thì nó không có dai. Cái này thì nó dai, it's chewy. Mà theo con nghĩ á, nếu mình không có thích ăn dẻo quá, mình cuốn 2 miếng bánh tráng là đủ rồi. Đúng rồi. Má ăn chút vậy mà bây giờ này no rồi đó. Còn đang nhai á. My tip, guys, don't use that much rice paper, I think, too, because the top of it is very chewy and it's a bit tough. So if you're used to like normal dumplings, these are like much chewier, but the flavor is there. Well seasoned, really delicious. We'll have to get Alfred's take on this. Come try this dumpling, boo. Alf didn't do his makeup today, so he's a bit shy. Makeup, I haven't done my hair. You haven't done. That's right. You still look. Oh, perfect. Your hair gets cut off.
Ngon. Yeah. Ngon. Ngon. That's like dumpling skin. It's like dumpling skin but chewy. Đậm đà tha thiết, ngon, rất là ngon. What do you think? Okay, mẹ cảm thấy là nó giữa hai ngón luôn hả? Yeah. Hai ngón double thumbs up guys. Thank you con, cho má được bữa ngon. Cảm ơn con nhiều. Con phải cảm ơn mâm chứ, tại vì mẹ giúp con vô bếp nó mới ngon được như vậy thôi. And she was cleaning up, guys. Usually cleaning up after this is a mess, but mom's just like frantically cleaning. There's already like washed things. It's like I should have her in these videos more often. Thank you con rất nhiều. If you guys want to see more videos with my mum, let me know. Every time she comes and visits, I'll have to film more videos with her. And there's a whole playlist you guys can check out of Kitchen Chaos. If you're new here, don't forget to subscribe, and we shall speak to you guys next time. Bye bye. Xin chào các bạn. Bye các Xin bạn. chào mọi người. Trời, hôm nay sổ tiếng Việt nghe hay không? Rất là hay.